Đây là khoảnh khắc xúc động được ghi lại sau buổi diễu binh sáng 30 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, chiến sĩ Nguyễn Khánh Toàn, sinh năm 2005, bất ngờ gặp lại mẹ giữa dòng người đông đúc. Mẹ của Toàn đã vượt quãng đường dài từ An Giang đến thành phố Hồ Chí Minh trong đêm để kịp xem con trai diễu binh. Khoảnh khắc chạm mặt, hai mẹ con nghẹn ngào ôm chầm lấy nhau. Người chiến sĩ không dám nán lại lâu vì sợ trễ nhịp với đồng đội. Người mẹ cũng hiểu ý, nhanh chóng lùi về hàng chờ trên vỉa hè. Vừa bước đi, chàng chiến sĩ trẻ đã không kìm được nước mắt nên đã quay lại nhìn mẹ.